Tsukumogami trong tín ngưỡng Phật giáo Shingon Nhật Bản là những vật vô tri vô giác, trải qua hơn 100 năm phục vụ cho loài người, dần có những ý thức, linh hồn và trở thành một yêu quái thực sự. Trong số các Tsukumogami, có một loại linh hồn từ những tấm vải lụa, trải qua hơn trăm năm trôi dạt qua biết bao nhiêu bàn tay con người, hấp thu những oán niệm, thù hận và trở thành những con yêu quái vô cùng tàn ác. Khi bị thù hận áp chế bản thân, những tấm vải lụa tưởng chừng như vô hại kia sẽ trở thành những kẻ thù ác vô cùng tàn nhẫn. Chào mừng đến với tiêu điểm thức thần Itan Moment, nhất khoảng một miên. Itan Moment là một tấm vải lụa dài khoảng 10 mét đã trở thành yêu quái. Chúng thường bay lượn trên bầu trời đêm và tấn công con người như một thú vui vô vị của mình. Khi chúng tấn công, Itan Moment áp sát nạn nhân, siết chặt cổ họ bằng chính cơ thể của mình và khiến họ nghẹt thở cho đến chết mới thôi. Tại một nơi rất xa kinh đô Kyoto, nơi ánh sáng mờ ảo tắt dần sau những tán lá, Itan Moment xuất hiện tại nơi dinh thự lãnh chúa, nơi từng là ký ức của cô và mẹ mình. Cô muốn chơi đùa với con người như trước đây, nhưng lại bị con người ghét bỏ và xua đuổi. Trong lúc rút chạy khỏi dinh thự, cô đã gặp được một cô gái loại người có thể nhìn thấy mình, và đó chính là Chức Tuyết. Chức Tuyết giúp cô trốn thoát khỏi sự truy đuổi của lũ tay sai lãnh chúa. Dù bị đánh trọng thương nhưng vẫn nhìn cô mỉm cười. Mộc Miên biết rằng cô gái này không hề sợ hãi hay ghét bỏ mình. Cô gái ấy cũng cô đơn như mình, và kể từ hôm đó, Chức Tuyết trở thành người con gái đặc biệt mà Itan Moment vô cùng trân quý. Cô cũng biết rằng Chức Tuyết vốn yêu người nam nhân kia. Tình cảm ấy khiến cô trở nên đố kỵ, nhưng chỉ biết âm thầm nhìn người mình trân quý hạnh phúc. Rốt cuộc thì hạnh phúc đó cũng chẳng tồn tại được bao lâu. Ngay đến ngày cô gái trưởng thành, người cha nuôi của cô bắt đầu có ý định nạp cô làm thiếp. Chức Tuyết không cam chịu số phận, quyết bỏ chạy khỏi dinh thự của lãnh chúa và bị vây đuổi nhưng không có bất kỳ một ai bảo vệ cho mình. Và cuối cùng cô đã gục chết giữa cánh đồng tuyết trắng. Mộc Miên thương cảm cho người con gái, đến cuối cùng chỉ còn lại một mình giữa nơi hiu quạnh. Cô trói buộc linh hồn của Chức Tuyết, giữ lại những ký ức mờ ảo dần dần cùng cô hòa làm một. Những ký ức mờ ảo của cô về mẹ mình và những ngày ngắm tuyết trên những con đường phố dần trở nên mờ ảo và dung hòa với Chức Tuyết. Sự oán hận khi bị ngược đãi đã biến cô thành một ác linh cường đại. Cùng với sự thù hận đó, quyết định quay lại dinh thự của lãnh chúa và xóa sổ tất cả. Sau khi thỏa mãn cơn phẫn nộ và để lại một phần cô đơn của mình mà cả hai đang gánh chịu, nơi tuyết trắng đó, một lần nữa cô gặp lại Chức Tuyết vô hồn, đi cạnh cả nam nhân mà cô hằng yêu quý. Thể xác của Chức Tuyết nay đã trở thành một vong linh không hồn, cũng như là một mối nhân duyên không bao giờ trọn vẹn dành cho cô và người nam nhân đó. Trong trò chơi, Itan Moment là một thức thần tấn công với khả năng gây được hiệu ứng xấu vô cùng khó chịu. Vì thế, hãy cùng tìm hiểu thức thần này từ bộ kỹ năng cơ bản của cô nhé. Chiêu 1 của cô là truyền kích. Kỹ năng này tiêu hao không hủy hỏa. Mộc Miên nhảy tới trước mặt một kẻ địch chỉ định, dùng vải của mình quật trúng một đòn thật mạnh, gây sát thương bằng 100% công kích của bản thân và có 100% cơ hội gây ra hiệu quả cản trở, giảm 10% công kích của mục tiêu. Khi kỹ năng này đạt đến cấp độ tối đa, lượng sát thương của kỹ năng gia tăng lên 120% và hiệu quả cản trở sẽ kéo dài thêm 2 lượt. Chiêu 2 của cô là Tuyết Chức. Kỹ năng này tiêu hao một hủy hỏa. Mộc Miên chọn một mục tiêu, dùng vải của mình siết chặt kẻ thù, gây 80% sát thương và cướp lấy 40% hiệu quả chính xác, đồng thời đánh dấu 3 tầng hiệu quả truyền nhiễu. Với mỗi tầng truyền nhiễu mà kẻ địch đang mắc phải, chúng sẽ bị giảm đi 25 điểm tốc độ và tăng thêm một tầng khi chúng kết thúc được hành động của mình. Hiệu quả truyền nhiễu chỉ có thể tác động lên một mục tiêu. Khi sử dụng truyền nhiễu lên một mục tiêu khác sẽ xóa sổ toàn bộ số tầng truyền nhiễu đã tích lũy được trên mục tiêu này. Khi tái kích hoạt kỹ năng Tuyết Chức lên mục tiêu đang có tầng truyền nhiễu, sẽ tiêu hao toàn bộ số tầng truyền nhiễu, gây 185% sát thương cộng với 21% sát thương với mỗi tầng truyền nhiễu mà kẻ địch đang mắc phải. Khi kỹ năng này đạt đến cấp độ tối đa, lượng sát thương cộng thêm từ mỗi tầng truyền nhiễu gia tăng lên 36%. Trong thời gian bị trói buộc, kẻ địch sẽ bị cướp thêm 40% hiệu quả đề kháng và 40% hiệu quả chí mạng. Sau khi thức tỉnh, mỗi khi tiêu diệt từng mục tiêu đang bị trói buộc, cô sẽ cướp được thuộc tính của kẻ địch đó đến khi hết trận đấu. Chiêu 3 của cô là Phi Dạ Tán Hoa. Kỹ năng này tiêu hao 3 hủy hỏa. Mộc Miên chọn một kẻ địch rồi lướt tới phía trước,
Quật giải lụa của mình tấn công kẻ đó mà kẻ đang bị trói buộc 4 lần, gây 45% sát thương cho 3 lần đầu và 125% sát thương cho lần công kích thứ tư, đồng thời tăng thêm một tầng triền nhiễu cho kẻ địch đang bị trói buộc. Nếu kích hoạt kỹ năng này lên cùng mục tiêu là mục tiêu đang bị trói buộc, sẽ không thực hiện tấn công liên kết lên mục tiêu khác. Khi kỹ năng này đạt đến cấp độ tối đa, lượng sát thương của lần công kích thứ tư gia tăng lên 209%, và nếu chỉ còn lại một mục tiêu tấn công, kỹ năng này sẽ hồi lại 2 hủy hỏa. Là một thức thần đóng vai trò hỗ trợ gây hiệu ứng và kèm theo sát thương với số tầng triền nhiễu mà cô đang trói buộc kẻ địch. Ngự hồn dành cho một nguyên cũng tùy thuộc vào vị trí mà đội hình đang sở hữu. Đối với các loại đội hình đang thiếu hiệu quả khống chế bổ trợ, thì ngự hồn tuyết hồn chính là sự lựa chọn tuyệt vời nhất dành cho một nguyên. Hoặc mỹ yêu, trung linh hay ma hạp cũng sẽ là một lựa chọn thay thế khá hiệu quả đối với cô nàng này. Nếu đội hình của bạn đang thiếu một vị trí gây sát thương bổ trợ, hãy nghĩ ngay cho một viên đến vũ ngự châm nữ, võng thiết hay binh chủng bộ. Với bộ kỹ năng cho phép cô cướp lấy chỉ số của mục tiêu khi bị hạ gục, hỏa kê chính là một sự lựa chọn khác dành cho một viên. Và đừng quên, đối với các phó bản PvE, boss hay siêu quý vương, cô còn có thể kết hợp với các bộ ngự kể trên với những bộ ngự boss tiêu biểu như hoang cốt lâu, để chấn niềm hay quỷ linh gây xa. Khi xây dựng Ethan Moment theo phong cách khống chế, hãy ưu tiên tốc, chính xác, máu hay chí mạng hoặc sát thương chí mạng cho vị trí ngự hồn 2, 4, 6. Và khi bạn muốn biến cô thành một sát thủ hủy diệt cực mạnh, hãy ưu tiên tăng công, chí mạng hoặc sát thương chí mạng cho vị trí ngự hồn 2, 4, 6 nếu bạn đã có một bảo kê thật vững chắc để kết hợp cùng với cô. Triền nhiễu không thể giải trừ bởi Ameona, vũ nữ hay Juju, sổ trầu. Do đó, bạn có thể tích lũy rất nhiều tầng triền nhiễu và tái kích hoạt tuyết chất để triệt hạ kẻ thù của mình. Tuy nhiên, khi cô bị kẻ địch đánh thường, sẽ khiến tầng triền nhiễu giảm đi 1. Chính vì thế, những thức thần có khả năng bảo kê tốt, tương tác mạnh mẽ với thế hồn sẽ là một sự lựa chọn ưu tiên. Đề cử Koroka, cổ lưu hỏa, Ebisu, huệ bị thọ, Kaguya Hime, huy giả cơ, Ichimokuren, nhất mục liên hay Hakujosu, bạch tàn chủ. Với bộ kỹ năng tiêu tốn tương đối nhiều quỷ hỏa để tái sử dụng kỹ năng phi giả tán hoa, việc cung ứng lượng quỷ hỏa cho cô và các cộng sự của mình trồng hiệu ứng để tiêu diệt kẻ thù luôn là một vấn đề mà bạn phải quan tâm. Đề cử Kaguya Hime, huy giả cơ, Otsukigami, chuyên nguyệt thần hay Tenzo Kudari, thiên tĩnh hạ. Trong PvP, các đội hình khống chế mạnh mẽ luôn khiến cho hiệu quả kỹ năng của cô bị giảm đi khá nhiều. Và để giải quyết vấn đề đó, việc kết hợp cô với những thức thần giải khống mạnh mẽ sẽ giúp cô giải quyết được rất nhiều vấn đề này. Đề cử Ingai Kyo, vân ngoại kính, Inarigami Mikatsu, đạo hà người sông Tân hay Ameona, vũ nữ. Và dù chỉ mới xuất hiện gần đây với một bộ kỹ năng tái hiện được 5 nốt nhạc và 5 đặc thù riêng biệt, Kinara Khửng Nala sẽ là một thức thần có khả năng đảm nhiệm vị trí giải khấu và hồi phục mà Ethan Moment rất muốn đồng hành. Trong cuộc sống luôn có những thời điểm bạn luôn phải đưa ra những lựa chọn vô cùng khắc nghiệt và vô số lần phải hối tiếc với những sai lầm của bản thân. Thẳng thắn đối diện với nó hay lựa chọn sự cô đơn tùy thuộc vào bản thân bạn. Trên đây chỉ là những hướng dẫn cơ bản dành cho Ethan Moment, nhất phản một nguyên. Chúc các bạn thành công trên con đường bảo vệ Kyoto cùng Seme và đồng đội. Hẹn gặp lại các bạn ở những video hướng dẫn bỏ túi tiếp theo. Đừng quên ấn like và để lại bình luận bên dưới video nhé.
天命とは何だ。天に従い称えること。